Và trước khi bước vào nội dung chính ngày hôm nay á, để buổi hội thảo có thể diễn ra hiệu quả nhất, thì Vi mời các diễn giả và các anh chị trong gia đình VNG của mình cùng tham gia một cái hoạt động warm up nhẹ ha. Mình vui lòng mở qua slide tiếp theo dùm Vi. Trên màn hình của chúng ta thì hiện tại là mình có 6 cái chữ cái tượng trưng cho 5 phòng ban. Thì mình có admission, administration, HR, corporate branding, business, sales, marketing. Thì ở đây business đó, thì mình sẽ có ở VNG thì như Vi biết thì mình sẽ có cloud service nè, game, Zalo group, placement, rồi incubator. Engineering thì mình sẽ có chữ E, F cho finance và L cho legal. Thì mọi người vui lòng gõ vào cái phần chat box của mình chữ cái đại diện cho phòng ban và tên của mình ha, để mà chúng ta có thể làm quen và biết rằng là ai đang join cái buổi hội thảo ngày hôm nay. Thì ví dụ như Vi, okay, B and Troy. Ok, mình ở đây thấy là chữ B, Minh, anh Hoàng Minh. Anh Duy thì không biết là mình ở bên phòng ban nào ạ? Ở đây là em thấy anh Duy cũng có gửi những cái câu hỏi rất là hay tới Algorithmics. Engineering, bạn Điệp, chị Điệp, dạ. Ok, cảm ơn mọi người đã nhiệt tình tham gia cái warm up của mình ha. Thì để mọi người không có đợi lâu nữa thì chúng ta sẽ cùng đi vào cái chủ đề chính của buổi hội thảo ngày hôm nay ạ. Buổi đầu tiên thì mình sẽ có một cái phần chia sẻ của anh Troy. Thì với những cái trải nghiệm của anh với sự phát triển của nền kinh tế và công nghệ trên thế giới, anh có thể chia sẻ với mọi người tầm nhìn của anh về sức ảnh hưởng của công nghệ trên thế giới hiện nay và cũng như sự ảnh hưởng của mô hình STEM đến với nghề nghiệp trong tương lai không ạ? Thank you GV, thank you cô Vi. Xin chào cả gia đình của VNG sáng bữa nay ha. Mình là Troy, rất là hân hạnh để có thể trao đổi với VNG buổi sáng nay. So let's get into it ha. Tại mình không có nhiều thời gian với nhau, so Troy would just like to jump straight into it. Mình bắt đầu with first cái hình ảnh đầu tiên đây. Chắc rất là nhiều người đây sẽ quen thuộc về cái I guess cái unicorn trend của Đông Nam Á and especially ở Việt Nam đây. So let's say mình bắt đầu with 2014. Right, obviously là VNG là công ty Việt Nam đầu tiên that was ranked unicorn, một công ty có một cái valuation cap 1 tỷ US onwards. Mình có thể thấy đây là cái trend của cái unicorn, nó especially rất là nóng trong 2021 đây. And mình sẽ thấy là cái trend này sẽ nghĩ là mình thấy là cái trend này sẽ phổ biến thêm nữa trong tương lai. So Troy có một cái câu hỏi đây cho khán giả ha, là trong cái hình ảnh này khán giả có thể thấy là cái công ty nào mà không phải là công ty công nghệ không? Nếu mà thấy được, ghi nó vô trong cái chat giùm Troy. Maybe they are all technology. Maybe mỗi công ty này đều là công nghệ hết. Do you see any that is not công nghệ? Okay, so that was a trick question. There's only one company ở trong cái list này mà không phải là chuyên về công nghệ, là 2018 One Championship. What that means is những cái công ty khác trong cái list này đều cần phải áp dụng công nghệ trong cái mô hình kinh doanh của người ta. So cái value for Algorithmics đây bữa nay là cái đề tài của mình là STEAM, right? And how to future-proof your child and software eats the world. So Troy mong muốn sẽ chia sẻ với phụ huynh về cái giá trị của trường Algorithmics, cái giá trị của làm sao Algorithmics có thể kết nối một cái phương pháp giáo dục là STEAM với lại cái thế giới thực hiện thật sự and giúp cho mấy bé future proof trong tương lai.
Can we go to the next slide there, guys? All right. So mình probably rất là quen thuộc về STEAM rồi ha. So mình có science, khoa học, kỹ thuật, engineering, maths and arts. So giống như Troy hồi nãy mới chia sẻ là đối với phụ huynh của trường Algorithmics đây, cái giá trị của trường là để kết nối cái mô hình giáo dục này với cái thế giới thực sự, right? And cái quan điểm của Algorithmics là cái chữ T là công nghệ, là cái sự là cái chữ nó quan trọng nhất trong cái STEAM. Tại vì sao? Tại vì because of cái phát triển của cái công nghệ, nó allow những cái khoa học khác có thể đem ra từ lớp học hay là một cái laboratory ra ngoài cái thế giới thực sự. So hopefully Troy sẽ just run through một số example để chia sẻ với khán giả bữa nay, để you know what's happening out there in cái business world, and làm sao cái technology nó đã enable những cái phương pháp này để đem ra một cái, let's say, một cái product hay một mô hình kinh doanh trong tương lai. So mình bắt đầu with first cái khoa học ha. So nếu mà mình coi cái khoa học, lúc mà mình suy nghĩ truyền thống là mình nghĩ là khoa học là một cái phòng thí nghiệm khoa học giống như vậy, hay là nghiên cứu khoa học. Nhưng mà một phần mà mình phát triển rất là nhiều qua 20 năm bây giờ là một cái khoa học nó gọi là genomics, right? Là gene editing. So can we go to the next slide there? All right, perfect. So chắc rất là nhiều khán giả đã quen thuộc về cái cái gene technology, phải không? Cái human genome, làm sao khoa học có thể phân tích được cái gene trong mỗi con người. So cái công nghệ này nó bắt đầu từ 2001, 20 năm về trước. And cái con người đầu tiên mà được cái genome nó break down và through một cái mô hình chỉ là nghiên cứu thôi. And cái project đó, cái dự án đó nó cost about 100 triệu USD để analyze được một human genome. Obviously, tại vì cái sự phát triển của both phần cứng và phần mềm qua 20 năm rồi, mình có thể thấy là cái đường xanh đó của cái technology nó đã phát triển, để cái cost để cho mình làm một cái human genome analysis nó actually bây giờ xuống còn dưới 1.000 đồng để cho mình làm cái đó. Right, so nó actually allow, technology đã allow cái cơ hội cho một cái phương pháp khoa học đem ra một cái mô hình kinh doanh mà có thể đem ra được một cái giá trị, một cái phương pháp cho người tiêu dùng. So in the next slide, mình sẽ thấy đây một cái news article. Yeah. So đây là một cái news article, không biết là khán giả có quen thuộc hay không. But Mekong Capital là một chủ đầu tư ở Việt Nam đây, một venture capital ở đầu tư ở Việt Nam đây, mới đầu tư vô 15 triệu đô cho công ty Gene Solution. Công ty này là công ty jeans của Việt Nam. I think công ty này là the most biggest one in Vietnam right now. That's bringing một cái sản phẩm ra cho người tiêu dùng, because cái technology nó phát triển đủ để cho allow cái mô hình kinh doanh này có thể become a reality. Nếu mà mình nói về 3-4 năm về trước thì probably Gene Solution sẽ không có được cái cơ hội đó yet, because cái công nghệ chưa được phát triển đủ. Yeah. Alright, so after cái science thì mình sẽ có engineering. Yeah. So lúc mà mình suy nghĩ về kỹ thuật và kiến trúc, theo truyền thống thì mình sẽ nghĩ là đây là cái phương pháp của những người engineer. But obviously trong gia đình VNG là mình biết cái này rất là cũ rồi. Mình use rất là nhiều công nghệ để cho thể cái đội ngũ engineering team có thể produce những cái sản phẩm, những cái dự án ra. So trong 20 năm qua, kỹ thuật và công nghệ nó rất là gần gũi với nhau. So một trong những ngành công nghệ, một trong những công việc về kỹ thuật đã rất là phổ biến, chắc VNG cũng rất là quen thuộc, là kỹ sư về phần mềm, phải không? Software engineer. So trước khi mình play một cái next video, tôi muốn chia sẻ về cái next video mà mình sẽ coi. Cái next video mình sẽ coi là một cái project mà đang được làm ở bên Melbourne, cái home của Troy, là cái tòa nhà chung cư cao nhất của Melbourne, 2011 đây. Nào, cái tòa nhà đây, chủ nhà đầu tiên đã muốn làm cái dự án này qua 10 năm rồi.
nhưng mà cái software nó chưa đủ để cho tạo ra những cái model để cho chủ đầu tư có thể thấy là cái mô hình này mình actually có thể make some money out of it. So let's have a look at what technology nó đã impact được để giúp cho những kiến trúc sư và kỹ sư có thể làm cái công việc của người ta more sophisticated. Yeah, let's play the video there. The East Tower's slender height-to-width ratio of 13.5 to 1 presents some particularly onerous challenges. Its twisting form is being achieved by the use of walking columns. Now, normally columns line up between floors to carry loads through a building and down to the foundations. But here, each column will have to be slightly offset to the one on the floor immediately below, creating the building's twist while still maintaining a pathway for loads to travel through. If you think that sounds complicated, it's just the start. Right, so mình thấy đây là obviously cái program này là một cái CAD 3D engineering. Obviously cần những cái người software engineer để phát triển một cái software này that allows traditional architect and let's say structural engineer để có thể tạo ra cái model đó, đem cái dự án này thành một cái real life project that can be implemented. Yeah, so that's a little bit about engineering and how technology that enable được using obviously, you know, software engineering skills. The next one Troy would like to share with khán giả là obviously bây giờ mình tới nghệ thuật, right? About arts. So lúc mà mình suy nghĩ về nghệ thuật, mình sẽ thấy hai cái hình ảnh này. Bên phải là một họa sĩ, còn bên trái là một nghệ sĩ piano. Không biết là khán giả biết anh này là Nguyễn Đức Anh, a very famous pianist of Vietnam here. Nhưng mà nói thiệt, cuộc sống của một người nghệ sĩ sẽ rất là khó khăn, right? Rất là ít người nghệ sĩ sẽ có được cái nổi tiếng và cái thành công. Nhưng mà obviously trong cái thế giới của mình ngay bây giờ có công nghệ nó đã enable artists to actually có một cái cơ hội để tạo ra cái sự thành công, tạo ra một cái doanh nghiệp riêng cho người ta. So chắc gia đình VNG sẽ rất là biết về cái hot trend ở Việt Nam ngay bây giờ là NFT, blockchain, right, digital art. So đây là một cái thí dụ thôi. Một bạn art student, you know, traditionally bạn này là visual artist, nhưng mà học tí xíu về code, understand về cái công nghệ của NFT, có thể tạo ra cái digital art, and bây giờ bạn này có thể sell cái digital art này trong một cái OpenSea platform and có thể make money while still studying art, while cũng còn đang học về art. So đây là một just simple example of, you know, một cái ngành nghề mà mình suy nghĩ như nó sẽ rất là khó thành công hồi đó, nhưng mà tại vì cái phát triển của công nghệ nó enable you know, cái ngành nghề to have a completely different cơ hội trong tương lai. And the last one với cái chữ STEAM là về maths, về toán học. Yeah. So let's have a look about maths. So lúc mà mình coi về maths, mình suy nghĩ là đây là, you know, toán học. Thường mình nghĩ là rất là nhiều về học về lý thuyết của toán. But actually toán học and công nghệ nó rất là gần với nhau, because so much of coding hay là programming nó liên quan về cái phần maths. Troy sẽ end cái STEAM sharing của Troy đây với một cái câu chuyện mà rất là inspiring for Troy, về làm sao một cái người let's say giảng sư, một cái math professor đã thành một cái tỷ phú billionaire by using cái knowledge of maths cộng vô with technology. So cái hình ảnh ở đây mình có là ông Jim Simmons, right? Ông là một người giống như tôi nói math professor của MIT thập niên 60 với 70. Ông Jim Simmons, you know, obviously he's got a PhD in maths, thạc sĩ trong maths, but he wanted to make more money. Ông Jim Simmons, you know, have a desire to impact the Wall Street trading industry. So trong cái graph mà mình thấy bên trái đây, mình có thể thấy là Jim Simmons tạo ra một cái fund, một cái trading fund gọi là Medallion Fund, right? And cái Medallion Fund nó cần phải cạnh tranh với những cái người chuyên gia đầu tư, những cái chủ nhà đầu tư khác mà mình probably rất là quen thuộc, giống như là Warren Buffett,
George Soros and Ray Dalio, right? Nhưng mà cái kết quả của ông Jim Simmons Medallion Fund đây là từ 1988 tới 2018, which is about 40 năm. 30 năm. Cái Medallion Fund actually on an average mỗi năm đem lại cái lợi nhuận cho nhà đầu tư trong cái Medallion Fund là 39% một năm, which is là cái highest rate in Wall Street for any investment fund. And that's something that is really amazing, and Troy would like to share về cái câu chuyện làm sao ông Jim Simmons có thể thắng được Warren Buffett, có thể thắng được Ray Dalio, có thể thắng được George Soros. So lúc mà mình suy nghĩ về phương pháp investment, thường là mình nghĩ về cái method nó là value investing, right? So không có gì phức tạp lắm. Warren Buffett là probably là người most famous about a value investor. A value investor, cái phương pháp người ta đầu tư là người ta nghiên cứu cái công ty rất là rõ ràng, tài chính, những cái competitors, cái môi trường, cái industry, cái công ty đó vô. And cái investment strategy của một cái value investor qua thời gian là trong một năm người ta sẽ chọn, let's say, một số công ty, and người ta sẽ đầu tư một vốn rất là lớn, maybe 1 tỷ, 10 tỷ, rất là lớn cho một số công ty trong một năm, right? So cái đó là cái mô hình investment strategy about value investing. Now, Jim Simmons, because cái background của ông là about mathematics, Jim Simmons did something completely different. Jim Simmons actually created what mình gọi now là gọi là high frequency trading. He invented high frequency trading. Maybe cô Vi có thể giúp Troy dịch ra high frequency trading. But what essentially it is because ông Jim Simmons dùng cái understanding của statistical arbitrage, which is, mình coi về cái hướng, cái trend của một cái value của một cái stock qua thời gian, and tạo ra được một cái algorithms đã có thể predict được and make very little trades, nhưng mà rất là nhiều trades trong một ngày. So cái algorithm của ông Jim Simmons lúc mà mình bắt đầu ra, trong một ngày ông có thể trade cả 10.000 cái trade cho 1.000 cái công ty trong một ngày, right? Mua bán rất là nhanh, because mình muốn capture cái value difference trong cái giá trị thực sự của cái stock versus cái giá đang bán and mua trên thị trường ngày bây giờ. And qua thời gian, cái algorithm này nó thông minh, nó sẽ học được what is working and what is not. And cái accuracy của cái prediction over time, qua năm, qua tháng, nó actually even get better. So because of this, his Medallion Fund on average qua 30 năm từ 88 tới 2018 đây đã đem lại được cái lợi nhuận cho cái investor là 39%, which is the highest in Wall Street. And along that way, ông Jim Simmons thành một giáo sư thạc sĩ toán của MIT, thành one of the biggest billionaire and one of the best investment, let's say, pioneer in Wall Street. So Troy rất là thích cái story này because it's inspiring to know that because of công nghệ, mình có thể bring những cái gì mình học trong lớp ra and đem nó thành một cái cơ hội của kinh doanh and công việc của mình trong tương lai. So thank you mọi người for listening to my STEM story. Thank you, anh Troy. So how can we support and prepare the kids for the future? Like, làm cách nào để mà chúng ta có thể hỗ trợ và chuẩn bị cái việc học cho cái tương lai của con đó anh Troy? Yeah. So về Algorithmics đây, trong cái next slide mình sẽ thấy. Can we go to the next slide there, guys? So ở trường Algorithmics đây, mình obviously help any bạn không có cần phải có một cái background hay là một cái experience về coding hay cái gì hết từ 5 tới 17 tuổi. And trong những cái khóa của Algorithmics, nó break down into 3 phần, let's say foundation, cơ bản rất là quan trọng. Mình bắt đầu bên trái, cái phần đầu tiên là computer literacy. So những cái khóa cho mấy bé nhỏ nhất, những cái khóa này là để build một cái kỹ năng cơ bản để làm sao có thể dùng phần mềm,
làm sao có thể dùng một cái laptop, một cái iPad, làm sao mình có thể surf the web, rất là protect ourselves while we're surfing on the web. So getting used to cái computer, cái đó là computer literacy. Xong rồi cho mấy bạn đã có cái quen thuộc về công nghệ rồi thì mình sẽ bắt đầu with những cái khóa về programming logic, and hopefully Troy sẽ chia sẻ more about what programming logic is later. But again, this is trước khi mình bắt đầu code, mình cần phải có một cái logic foundation. And then cho mấy bạn lớn hơn, mình sẽ introduce mấy bạn với một cái ngôn ngữ professional programming language giống như là Python. I'm sure gia đình VNG sẽ dùng rất là nhiều về Python in their software development. So that's what we do here as Algorithmics, and how mình có thể future-proof your child. Vậy thì với những cái chương trình học như thế này thì khi nào mình có thể bắt đầu cho các con tìm hiểu hoặc là bắt đầu học về công nghệ vậy anh Troy? Very good question, Govi. So đây là cái tầm nhìn của Troy ha. Cái thực sự là những bạn mà let's say sinh ra từ 2010 tới bây giờ, so dưới 10 tuổi, mấy bạn này đã already considered to be digital natives, right? Đã đẻ vô trong một cái môi trường công nghệ rồi, right? Cái nghĩa là sao? Nghĩa là những bạn này sẽ tham khảo, sẽ observe cái environment của bạn đó, and everyone, từ nhà, từ ở trường, từ lúc mà đi chơi với bạn, sẽ rất là thấy những cái người vòng around mình dùng những cái technology giống như là smartphone, hay là thấy là ba mẹ dùng laptop để làm công việc, right? So cái thời gian của giáo dục nó đã bắt đầu lúc mà bạn đã đẻ vô trong cái learning environment đó rồi. Cái mà mình có thể add giá trị cho một bạn giống vậy là mình có thể đưa bạn vô một cái môi trường giống như là Algorithmics, where mình có thể show bạn để làm sao, what are the best ways to interact with technology. Yeah. So to answer cái câu hỏi của Miss V, Troy nghĩ bạn đó đã là digital native rồi, nhưng mà nếu mà mình muốn bắt đầu with Algorithmics, 5 tuổi is not an issue. Yeah. Ok, thank you. Cảm ơn anh Troy cho cái phần chia sẻ rất là đầy đủ thông tin đó. Vậy thì ở đây Vi có nhận được một câu hỏi của phụ huynh á, là thì với cái việc mà học lập trình hoặc là học về công nghệ từ tuổi sớm như vậy thì nó có ý nghĩa gì đối với con trẻ, và những cái kỹ năng mà việc sử dụng máy tính nó sẽ hỗ trợ cho trẻ như thế nào trong tương lai đó anh Troy? Yeah, so cái chủ đề bữa nay là mình nói về làm sao mình có thể future proof con của mình, right? Làm sao con của mình có cái cơ hội best để thành công trong tương lai. So trước khi mình nói về even công nghệ, Troy just want to step back and mình go through một cái example ha. So mình just imagine một đứa bé không có một cái nền tảng về logic, right? Because mình biết là computer logic is one of the best way to process information and giải quyết vấn đề. Nhưng mà let's say một bé không có một cái nền tảng đó. Trong cái cuộc sống, trong tương lai của bạn đó sẽ có rất là nhiều khó khăn, những cái challenges, những cái vấn đề bạn cần phải giải quyết. Nhưng mà nếu mà bạn đó không có một cái nền tảng về logic đó, bạn đó sẽ react to những cái challenge này giống như sau. Maybe bạn đó sẽ rất là cảm xúc, giống như emotional and get angry, sẽ make rất là nhiều excuses, lý do tại vì sao không muốn làm vậy, không muốn làm kia, because bạn đó chưa được cái practice để cái problem solving using logic. So for Algorithmics here, it's actually không phải là chỉ là học về công nghệ hay là học về code thôi, nhưng mà mình bắt đầu with programming logic. And because lúc mà bạn này trong được một cái môi trường giống như Algorithmics có thể practice and qua thời gian build được một cái tự tin để problem solve riêng tư của mình, hopefully that will prepare bạn trong tương lai when bạn face những cái challenge trong trường, trong môi việc làm, trong tương lai, bạn đó sẽ bình tĩnh hơn, and bạn đó sẽ có một cái sự tự tin và cái kỹ năng để có thể giải quyết những cái vấn đề này. Yeah. Cảm ơn anh Troy. Vậy thì Vi đang hiểu những gì anh Troy chia sẻ. Đây là một trong những cái ứng dụng và áp dụng của việc học phát triển tư duy logic của trẻ vào thực tế cuộc sống đó, đúng không ạ?
Đúng rồi. So let's Troy sẽ không có take too much more time here. Troy just break down what is computer logic là sao. Nó chỉ có 4 cái step thôi ha. So trong mỗi cái khóa của Algorithmics mình embed 4 cái step này để cho bạn có cái thời gian để thực tập, để practice problem solving. So 4 step là giống như sau. Mình bắt đầu with decomposition, là mình thu nhập được một cái vấn đề lớn and mình chia cái vấn đề lớn ra cho những cái small parts. Xong rồi step 2 là mình có cái pattern recognition, là because mình chia ra từ một vấn đề lớn vô những cái phần nhỏ, mình sẽ thấy là cái phần nhỏ này mình đã có cái vấn đề này hồi đó giống như vậy rồi. So mình sẽ có thể đang suy nghĩ về làm sao mình giải quyết cái vấn đề nhỏ đó. And then abstraction, step thứ 3 là mình lấy ra những cái chi tiết mà mình biết nó sẽ không có hữu hiệu cho mình để đạt được cái mục tiêu mình muốn. Right? So mình sẽ abstract ra những cái chi tiết mà không quan trọng and focus on những cái chi tiết mà quan trọng nhất để cho mình đạt được cái mục tiêu mình muốn. And once mình realize là đây là cái mục tiêu mình muốn, cái phương pháp mà mình muốn giải quyết cái vấn đề này, mình sẽ có thể tạo ra một cái algorithms. Một cái algorithm là một cái set of steps để mình có thể solve được cái problem lớn đó mình có. So trong mỗi khóa của Algorithmics mình instill cái 4-step process này about computer programming logic, để cho bé có được cái, giống như Troy nói, cái môi trường and cái chance to practice this in every single project that they do. Yeah. Cảm ơn anh Troy với những cái thông tin rất là chi tiết về cách mình phát triển tư duy logic cho trẻ, cũng như là những cái thông tin thú vị về cái việc hướng dẫn trẻ làm sao để phát triển tư duy logic đó. Thì những gì chúng ta thấy về xu hướng phát triển thị trường và giá trị của việc cho trẻ học lập trình ngay từ nhỏ mà anh Troy đã chia sẻ đó, thì câu hỏi lớn nhất của các bậc phụ huynh chúng ta sẽ luôn là vậy, vì bây giờ cha mẹ có thể đồng hành và chuẩn bị hành trang cho trẻ như thế nào? Thì để giải đáp được câu hỏi này cũng như là cái chủ đề này thì xin mời thầy phần chia sẻ của thầy Tristan Markin. Từ phần này thì chúng ta sẽ có tiếng Anh và mình sẽ có phần subtitle tiếng Việt ở bên dưới ha mọi người. From what we are seeing of the market developing trend and the value of letting children learn to code at an early age that Troy already shared, I would like to invite Mr. Tristan Markin to share in details about how parents can teach and accompany with our kids to prepare for their future. Thank you, Miss Lee. So, my name's Tristan and I'm a curriculum director at Algorithmics. And I'd like to talk to you about what we teach. But I don't want to talk to you about the technology or the coding we teach. Technology is constantly changing. So what we use today is not necessarily going to be what our children use tomorrow. You may recognize some of these tech-based brands on the slideshow. And what is the thing that they have in common? That's right. They were all successful in some way, but now they are either out of business or much, much smaller. Technology developments are always changing at an ever-increasing speed, and it's simply not possible to get to know what specifically will be the success of tomorrow. So it's important that we prepare for this unknown. So today I would like to speak more deeply than the technology we use. I would like to look at the qualities we can learn from our students at Algorithmics, but they are also very apparent in tech successes. In this way, we can, and our students can, outlast any technology or piece of software. So the first quality I would like to address is self-belief. I want all students and parents, but I want all students to know anybody can code. Anybody can code. So Xiaojun was a student and she really wanted to code, but she did not know the best way. Online, she looked at
different languages, software tools, and learning programs. However, she became confused at the new ideas, the logic, and even some of the language that was used. She found it difficult to make any meaningful progress, and she became sad and disheartened. So her parents were not sure that she was actually able to do coding because she was not great at maths as well. Happily, they still told her she can do what she wants. They helped her believe in herself. What we did is we showed her that there is learning coding is a pathway. First, you learn the basics, and then you can move on to more complex subject areas. So even though Seojun had done block coding before, she did not have a full understanding. But at the end of each learning module with us, or stage of learning, she would create something from what she learned. She became proud of her progress, and these wins or successes encouraged her to keep learning on a pathway. And she is now learning Python with us. Believing in yourself and taking your time can be the best thing. In fact, Bill Gates, as you see in the picture, Bill Gates was fired from an early job with Atari because he was too slow at coding. But this setback did not stop him believing. He still knew that he could change the world. And obviously, he went on to create Microsoft and became the world's richest man. So what we did was to understand Seojun's goal, but be realistic about how she can achieve this. It cannot happen in a few days, but every project is a step closer. With the right approach, anybody can code if they want. Let's look now at another important quality, learning to fail. So Tony was a quiet child in one of our classes, our early classes. Her mother told us she never raised her hand in her classes. Even when she was asked a question, she would not contribute, or she would use short answers. In her first class with us, she did not know the answer, and she actually felt embarrassed to say anything. But the teacher told her to say, if she didn't know the answer to the question, just say it. So she quietly said, "I don't know." And the teacher responded, "That is correct answer." Saying "I don't know" is the first attempt in learning, or fail. From the point where we say "I don't know," we can make students comfortable with failing and learning from their mistakes. Challenging experiences are the best way to develop problem-solving skills. If we shield children from difficulty, they cannot develop certain brain connections. Mistakes grow our brains. With this mindset, Tony now contributes more in classes, and she's going to finish using Scratch and then start learning Python later. James Dyson, on your right, you can see. James Dyson had a 15-year career with over 5,000 prototypes for his inventions, but none of them gave him success. That is, until he created his first bagless vacuum cleaner. James Dyson went on to create a company that is, from that one idea, that is now worth over $4 billion. James Dyson understood failure was an important part of his journey, and he failed a lot. As parents and as educators, we can help children understand this. We want our children to be proud of us, and so we may not share when we fail or we do something wrong. But please feel free to actually openly discuss your negative emotions and how we can persist
through them. If we highlight our missteps and how we persevere and continue, our children can do the same. Let's move on. The next story on our slideshow is about how a student improved. Sorry, the next story is not about how a student improved themselves, but how that student improved others. So, Tiger, on your left, Tiger joined a regular class of ours before Christmas last year, and they were progressing quite well as a class. He had a great smile, as you can see, and he was always super positive. Everybody liked to be in the room because he would always have something nice to say. So Tiger saw there was a global coding competition for young coders in teams run by Algorithmics. Tiger encouraged his classmates to join. At first, a few did not want to join because they did not think they had enough experience. But Tiger talked to them, and he talked about the fun that they would have together and that they could learn from all the challenges of the competition. So, last Christmas, in their own time, he and his classmates sat in our office from 9 to 5 for a whole week, happily doing coding challenges. It was really fun. We bought them pizza for over lunch, and even the parents became interested in their progress and brought in snacks. The parents also became interested and encouraged their children and would ask about their progress throughout the week. So how did they do? Well, they did not win. They did not come in the top 10, but they did come 22nd out of 2,000 teams. They had a really memorable, great week, and we are very proud of how much they improved over this time. So Steve Jobs learned this lesson the hard way. Like Bill Gates, he worked for Atari. And Steve Jobs was remembered for having some great ideas at Atari. But no one liked working with Steve Jobs. He criticized the workers so much that they created the position of night shift engineer just for him. So that way, nobody would have to work with Steve Jobs. In fact, Steve's great success came when he actually met Steve Wozniak, who you can also see. Steve Wozniak had a hobby making computers. Steve Jobs encouraged Wozniak to create computers with him, and from their garage, they created and sold the Apple I, and the rest is history. There are ways we can maximize our encouragement. Be specific about what you comment on, rather than say, that was good, or good presentation. Say, oh, you spoke very clearly, or your structure was easy to follow. This way of encouraging specifically gives children a context through which to learn from the feedback. And just like learning, we can encourage in many ways. Smile, high five, thumbs up can also go a long way with our students and our children. So let's develop the positive attitude we need in our children. So finally, we know technology is going to be with us in the future. But that is not what defines us. It is how we approach the opportunities and the challenges technology brings that will define our success for the future. We can always learn new skills if we take the right approach. I'd like to thank you for your time and would like to pass back to Miss V so we can do questions and answers. Thank you.
Thank you, Mr. Tristan. Before jumping into the Q&A part, I would like to have some questions for you to go in like more details about how. Okay. Yeah. So I would love to know, how can Algorithmics create a kid's passion and interesting in studying coding? I think we focus a lot on providing students from a young age. Right from the start, we focus on providing students from a young age with projects. Mm-hmm. Rather than following a teacher, students can apply their own creativity and get a real sense of achievement. Children and adults are more passionate and more interested in the things that they create and they do themselves. Yeah. Okay. Yeah, so we can see that even adults and university students found it hard studying coding. Then how can we support the students facing the challenging to learn and to develop? So at Algorithmics, we believe in a complete education. The methodology must be student-centered and provide a sensible learning curve of improvement. Yeah. The teaching should be engaging for the students and motivate their progress with clear support. Each student has access to their own learning platform, which means they can save their work and review it whenever they like, as well as build their own projects, which I spoke about. Also, the platform actually informs the teachers and the parents about where students have difficulties, so we can provide extra support if we need to. All students are building portfolios of projects which can actually support applications for universities and other higher education with us. So it's a complete system. I see. Thank you for your meaningful sharing. I believe it would help our audience, especially the parents, in planning the study pathway for the kids. I would love to switch back into Vietnamese now for the Q&A part. Okay. Như chúng ta có thể thấy á, như những cái chia sẻ của Mr. Troy and also thầy Tristan, thì lập trình hiện nay nó không còn là một chuyên ngành nữa mà đã trở thành một kỹ năng để mà bổ sung cũng như là phát triển tư duy logic, khả năng sáng tạo, cái tư duy tìm tòi, học hỏi và những cái kỹ năng mềm khác của trẻ. Thì như tới thời điểm này thì ban tổ chức chương trình của Algorithmics có nhận được những câu hỏi khá là hay từ quý phụ huynh. Thì Vi cũng muốn đưa nó lên cái câu hỏi ngày hôm nay để các diễn giả có thể giải đáp thắc mắc một cách chi tiết cho phụ huynh. Thì với câu hỏi mà Vi có nhận được ở đây, đầu tiên là bé cần có những tố chất gì để có thể học được tốt những chương trình này? Nếu bé không có những tố chất theo yêu cầu trên thì trường có giải pháp gì giúp các bé không? Thì câu hỏi này mình nhận được từ Mr. Duy, anh Duy. Câu hỏi này thì Vi nghĩ là mình sẽ có mời cái phần câu trả lời của anh Troy ha. Okay, thank you Govi and anh Duy để câu hỏi rất là thú vị. Mình actually at trường Algorithmics, một cái đặc biệt của Algorithmics đây là cái phương pháp học and cái lộ trình học. What that means is một bạn không có cần any sort of background để có thể học với Algorithmics, because mình có thể giúp bạn build on những cái 3 cái foundation giống như là Troy chia sẻ trong cái buổi bữa nay. Nếu mà bạn let's say chưa có kinh nghiệm nào with coding hết thì mình sẽ bắt đầu with computer literacy. Obviously tùy cái tuổi của bé nữa, right? And then nếu mà mình chưa ready to nhảy vô một cái professional language giống như là Python, mình có thể nhảy vô programming logic, and trường cũng có những cái khóa đó để build cái kỹ năng đó. So to answer, anh Duy không có cần any sort of background để có thể học and bắt đầu cái sự thành công đó with trường Algorithmics.
Yeah. Thì cảm ơn anh Troy. Thì để bổ sung thêm một chút xíu cái thông tin cụ thể hơn á, thì ở Algorithmics khi mà các con đến tìm hiểu chương trình thì trường mình sẽ có một cái buổi trial để giáo viên có thể đánh giá và phản hồi cho ba mẹ biết rằng là tư duy logic nè, khả năng sử dụng máy tính, khả năng sử dụng ngôn ngữ là tiếng Anh của con nó sẽ phù hợp với các chương trình học nào. Thì các chương trình học của Algorithmics nó được xây dựng cho phù hợp cho các bé từ 5 tới 17 tuổi với rất là nhiều những cái chương trình khác nhau, phù hợp với tư duy logic của từng cái khung tuổi của các bé. Thì để mà mình có thể tìm một cái chương trình học phù hợp nhất cho con thì Algorithmics luôn khuyến khích rằng con nên có một buổi trải nghiệm, để một phần là giáo viên đánh giá, phần thứ hai á, là ba mẹ cũng sẽ thấy rằng ok, cái đam mê, cái sự hứng thú và cái sự tò mò và khai phá cái tiềm tàng của con, tiềm năng của con khi mà con tìm hiểu một cái chương trình học lập trình. Ok, mình sẽ trong qua câu hỏi thứ hai ha. Thì câu hỏi thứ hai ở đây thì Vi nhận được là của Miss Trần Thị Thu Thảo. Đây là một câu hỏi mà khá là nhiều phụ huynh sẽ có, đó là làm sao mình tìm được một trung tâm có phương pháp dạy lập trình cho trẻ vừa thú vị, hiệu quả và phải đi kèm chất lượng. And Troy, would you like to answer this question soon? Sure, Troy love to talk to phụ huynh về cái phần này. Look, cái khó khăn của phụ huynh Troy understand, right? Làm sao mình có thể biết là một trường nó compare to một trường khác, những cái khóa này compare to một cái khóa khác. Trước khi Troy nhảy vô về cái phương pháp, Troy just want to share cái lý thuyết của Troy về cái bên phần giáo dục ha. Giáo dục is about inspiration. Nếu mà cái môi trường của cái trường đó phụ huynh đã tham khảo được là nó inspire bé to muốn học hỏi thêm and muốn chia sẻ thêm, I think cái đó là cái thành công, cái đó là cái phương pháp đầu tiên. Còn ở trường Algorithmics đây, làm sao mình tạo cái môi trường đó cho bạn? Nó có 3 phần. Phần đầu tiên là cái project based learning, right? So cái phương pháp project based learning nó giống như là rất là tương đương với công việc làm chuyên nghiệp, giống như ở VNG thí dụ, right? Mình có một cái dự án mình muốn làm, and then mình cần phải build and mình cần phải iterate để tạo ra cái sản phẩm mình muốn. Cái hay về cái project based learning của trường đây đó là một bạn sẽ có thể thấy được cái kết quả của cái sức mình bỏ vô. So vì cái positive feedback loop đó, bạn sẽ có thể let's say có more energy, muốn làm thêm. So cái đó là phương pháp project based learning. Một cái phần thứ hai nữa là môi trường của Algorithmics là dạy có tiếng Anh luôn, right? So obviously những cái công cụ lập trình nó sẽ có những cái từ ngữ that rất là helpful cho mấy bạn to also get familiarized with English as well. Yeah. So you know, những cái từ ngữ của programming like function, list, loops. So bạn sẽ có một cái môi trường mà có thể build được cái khả năng tiếng Anh luôn. And cái phương pháp thứ ba là giống như Tristan đã chia sẻ, là cái platform của Algorithmics rất là đặc biệt, là mỗi bé có một cái platform riêng. That means là sao cái không phải là chỉ giống như là lecture based là lý thuyết thôi, nhưng mà mấy bé sẽ có rất là nhiều activities để có thể tự làm ở ngoài cái lớp. So ở trong lớp mình maybe sẽ học với bạn, với cô giáo, nhưng mà mình sẽ có rất là nhiều activities để challenge mình, để giải quyết những cái vấn đề, and then mình bắt đầu tạo ra những cái project, những cái dự án của mình. So because of cái blended learning giống vậy, bạn sẽ có một cái môi trường rất là đa dạng để bạn có thể let's say giống như đặt được cái mục tiêu đầu tiên là rất là vui vẻ, muốn học thêm. Yeah. Thank you anh Troy. Thì cái mà hồi nãy anh Troy có nói về blended method á, thì blended method ở đây có phải là mình sẽ vừa học với giáo viên trong lớp, mình sẽ vừa có nền tảng để các con có thể chủ động tự học và phát triển theo tốc độ cá nhân, cũng như là phát triển cái khả năng, cái sức sáng tạo của bản thân. Thông qua project based learning là các con có thể làm dự án theo hướng dẫn của giáo viên, yêu cầu của giáo viên, hoặc tự xây dựng dự án với khả năng của mình. Đúng, exactly right cô Vi. Cái blended learning đây là ok, trong lớp bạn sẽ có được những cái let's say cái knowledge, right? Cái sự hiểu biết từ giáo viên, and then trong cái platform của bạn sẽ có rất là nhiều cái activities, right? And tùy cái khả năng của mỗi bạn, bạn sẽ làm những cái activities càng khó,
right? So một bạn mà làm tới cái mức mà mình thấy khó nhất rồi, ok, cái đó là cái sự phát triển của bạn đó, but that means bạn đó sẽ có thể develop at một cái pace riêng tư của mình, không có bị lệ thuộc với những bạn khác trong lớp. And then mình có một cái project, let's say một cái project environment where trường, because mình là project based learning, mình có rất là nhiều dự án, mình có thể challenge mấy bạn to create, right? And nếu mà mình nói chuyện với gia đình VNG thì you know, software engineer sẽ hiểu cái này phần Troy, không phải là mình tạo ra một cái tool là nó đủ thôi, nhưng mà mình cần phải làm cái tool đó cho tốt hơn nữa để có thể let's say give một cái user experience nó rất là hay, right? So trong cái project đó mà mấy bạn sẽ làm, mấy bạn sẽ được challenge. Nếu mà ok, mình đã làm được cái phần mềm giống vậy rồi thì how do we make this even better, or what more can we add into this, right? So that is what blended learning is all about, and cái đó nó sẽ take place ở trong lớp and rất là nhiều ở ngoài lớp luôn. So bạn có thể do that in their own time, lúc mà có thời gian rảnh. Dạ, cảm ơn anh Troy. Để mà mọi người có thể hiểu hơn về những cái thông tin về chương trình học của Algorithmics mà anh Troy cũng như thầy Tristan và Vi cũng vừa chia sẻ, thì gia đình mình có thể đăng ký cho bé trải nghiệm qua cái lớp học cũng như là cái chương trình học tại Algorithmics thông qua cái link, cái mã code quét để mà có thể đăng ký cái lớp trial. Thì với cái lớp trial đó, các con sẽ được học một với giáo viên. Ngôn ngữ thì sẽ ưu tiên ngôn ngữ là bằng tiếng Anh. Tuy nhiên nếu như bé nhà mình mà tiếng Anh chưa có thể tự tin giao tiếp được thì giáo viên sẽ flexible, linh hoạt sử dụng giữa tiếng Anh và tiếng Việt. Tuy nhiên vẫn sẽ cố gắng để nâng cho tiếng Anh của con có thể được sử dụng càng nhiều càng tốt, giúp con thích nghi cũng như là phát triển và xây dựng những cái phản xạ cách sử dụng tiếng Anh với việc học là lập trình. Thì đến với chương trình ngày hôm nay, Algorithmics cũng có một cái phần quà, đó là một tháng học bổng khi mà đăng ký cái chương trình học tại Algorithmics. Với phần quà này thì các diễn giả của chúng ta sẽ lựa chọn cái câu hỏi hay nhất mà phụ huynh đã để lại để mà có thể gửi tới mình. Ban tổ chức của Algorithmics sẽ gửi cái thông tin người thắng giải tới với gia đình VNG của mình ha. Cảm ơn toàn bộ gia đình VNG cũng như là mọi người đã dành thời gian tham gia. Cảm ơn hai vị diễn giả của mình đã dành thời gian chia sẻ những thông tin rất là hữu ích xuyên suốt cái chương trình ngày hôm nay. Chúc mọi người cuối tuần thật là vui và luôn luôn giữ sức khỏe, bình an và hạnh phúc bên cạnh gia đình. Thank you. Thank you everyone. Thank you gia đình VNG.